mình thấy là mấy cái anh giống như là trong hoàng gia vậy, cả nhà cưỡi ngựa xong rồi đi diễu hành, thổi kèn, thổi trống nữa. Thì mình chỉ đi quay qua sơ một vòng thôi, tại vì mình sẽ đi đến nhà thờ để quay cho cả nhà cùng xem. Đây cả nhà, ở sau lưng mình đó, có mấy anh đang cưỡi ngựa trắng, cưỡi ngựa nâu nữa cả nhà đó. Nhìn rất là ngộ cả nhà ha. Hôm nay Chủ nhật thì thường Chủ nhật ở trên Lisbon hay có những cái lễ hội á cả nhà đó. Thì nếu mà cả nhà mà đi qua bên Tây mà đi cái ngày Chủ nhật á thì nói chung là sẽ có cơ hội được trải nghiệm văn hóa ở đây. Rồi giờ mình phải đi rồi cả nhà ơi, lạnh quá. Đây là bên hông của nhà thánh Antonio nè cả nhà. Thì ngày đi đến đây cái nhớ ngày xưa mẹ hay kể mấy câu chuyện thánh cho nghe, mà không ngờ là hôm nay được đến tận nơi luôn cả nhà. Có một điều rất là thú vị cả nhà là cái nhà thờ này cả nhà, ngày xưa là ngôi nhà của một vị thánh. Thì thánh đó tên là gì thì mời cả nhà cùng xem video của mình nha. Và ngôi nhà này thì cả nhà thì sẽ nằm ở phía trước của nhà thờ xé, là nhà thờ giống như là gọi nhà thờ gì ta, tổng nhớ rồi cả nhà ơi, là nhà thờ chính tòa nha cả nhà, chính tòa ở Bồ Đào Nha luôn đó. Nó là Thánh Anton cả nhà. Thì nhà thờ này cả nhà ngày xưa là nhà của Thánh Anton. Thì Thánh Anton nó cả nhà là một linh mục tu sĩ người Bồ Đào Nha. Thì ngài sinh ra trong một gia đình rất là giàu có luôn. Thì nhà của ngài là ở đây, là cái nhà ngày xưa là nhà của ngài ở đây luôn, ngay mặt gọi là mặt tiền luôn cả nhà. Thì cho nên là hôm nay gia đình của mình đến đây để thăm nhà của ngài. Thì bây giờ chị đã trở thành nhà thờ rồi cả nhà. Thì ngài cũng đã trở thành một vị thánh đó. Thì đạo Công giáo của mình thì chắc ai cũng biết Thánh Anton rồi cả nhà ha. Mình sẽ đi vào bên trong để cả nhà cùng xem nha. Cả nhà có thể tin được ngày xưa ở nhà thờ này là nhà của Thánh Anton cả nhà. Thì Thánh Anton trong tiếng Bồ Đào Nha của mình gọi là Antonio cả nhà. Còn trong tiếng Việt mình thì gọi là Anton. Thì ngài là con của một gia đình rất là giàu có. Cha của ngài là viên chức cấp cao ở triều đại thời vua Alfonso thứ hai cả nhà, là vào thế kỷ thứ 12 cả nhà. Thì ngài là một nhà giảng thuyết rất là gọi là bậc nhất của Bồ Đào Nha thời kỳ đó, cho nên đó là được mời sang Ý, cho nên là có cái tên khác gọi là Padua cả nhà, đó là ở thành Padua. Còn ở bên Lisbon, Bồ Đào Nha là cái nơi mà ngài sinh ra và cũng là cái nơi gốc của ngài luôn. Thì được gọi là Thánh Antonio de Lisbon, là Thánh Anton của thành Lisbon cả nhà. Thánh Anton cả nhà có cái hình tượng là bồng Chúa Giêsu á. Ngài mình thấy những bức tranh hoặc những cái bức họa của ngài là mặc cái áo màu nâu nâu cả nhà. Nhiều khi vô nhà thờ mà nếu không phải gọi là người Công giáo, nhiều khi cũng hay nhầm lẫn giữa ngài với lại Thánh Giuse, Thánh cả Giuse, tại vì hơi na ná nhau đúng không cả nhà. Tại bồng Chúa Giêsu lúc Chúa Giêsu còn nhỏ mà bận áo màu nâu nâu nữa, cho nên là dễ gây ra sự nhầm lẫn. Thì đó là tượng của Thánh Anton. Thánh Anton thì sinh ra tại Lisbon và mất tại Padua ở Ý, cho nên là có hai cái tên gọi như vậy. Thì ngày 13 tháng 6 là ngày mất của ngài, cũng là cái ngày lễ kính của ngài. Trong cuộc đời của Thánh Anton thì ngài đã làm rất là nhiều phép lạ. Có hai câu chuyện mà mình nhớ và anh nhà mình cũng kể cho mình nghe nữa. Là một là câu chuyện mà ngài được một người bạn mời đến nhà dùng bữa. Thì ngài thật sự là ngài không có muốn đi đến những cái bữa tiệc ở nhà đâu, nhưng mà kiểu giống như là ngài muốn đến đó để giống như là cảm hóa cái người bạn đó. Nhưng mà cái người bạn đó đã bỏ thuốc độc vào trong cái đồ ăn của ngài. Ngài biết, xong rồi ngài hỏi là bạn làm vậy cũng như có được không đó. Như Chúa soi sáng cho ngài biết là trong thức ăn có thuốc độc, nhưng mà ngài vẫn ăn, nhưng mà không có sao hết. Còn câu chuyện thứ hai ấy, thì mình có tìm ở trên mạng thì mình không có tìm ra câu chuyện này, mà cái câu chuyện này mình nghe anh nhà mình nói là Bồ Đào Nha cả nhà thì có nhiều người gọi Thánh Anton biệt danh là ông Thánh Mai Mối cả nhà. Bởi vì ngày xưa ở Lisbon thì phụ nữ khi muốn kết hôn với người nam thì phải có một số tiền gọi là của hồi môn cả nhà. Thì ở bên Việt Nam thì ngược lại, thì nếu mà ai mà không có tiền thì không có kết hôn, cho nên là cái người phụ nữ nhờ đến sự giúp đỡ của Thánh Anton. Ngày nay thì ở trước nhà của Thánh Anton là nhà thờ cái nhà thờ này cả nhà, thì cũng có những cái lễ hội dành cho những cái người mà không có điều kiện để kết hôn và có sự tài trợ cả nhà. Nhà của ngài cả nhà là nằm ở phía trước nhà thờ chính tòa Lisbon luôn cả nhà, là nhà thờ xé cả nhà. Thì mình sẽ quay cái video clip nhà thờ xé cho cả nhà cùng xem, là cùng vào thế kỷ thứ 12 đó luôn. Thì đây là nhà thờ giống như là đầu tiên của Lisbon đó cả nhà. Thì ngài là đến đó học, thì đến năm 15 tuổi thì ngài gia nhập vào dòng Agostino
đó. Sau đó thì Ngài bắt đầu con đường gọi là giảng thuyết của mình. Người ta hay gọi Ngài là ông thánh hay làm phép lạ, và gọi Ngài là người mà giảng thuyết bậc nhất luôn cả nhà. Ngài thì tu ở dòng Francisco. Mặc dù được sinh ra trong gia đình quý tộc nhưng mà Ngài được cha mẹ dạy dỗ cho từ nhỏ là có lòng yêu mến Đức Mẹ. Tại vì gia đình của Ngài là cũng theo đạo Công giáo á cả nhà, cho nên là Ngài được cha mẹ dạy dỗ từ nhỏ, cho nên là khi mà lớn lên thì Ngài đã thành một vị linh mục và thành một tiến sĩ hội thánh. Thì đó là tất cả những cái thông tin mà mình tìm hiểu được là về sứ mạng tông đồ của Thánh Antonio. Thì mình hy vọng là video clip này sẽ hay và có một cái thông tin gì đó cho các bạn trẻ Công giáo của mình. Cảm ơn cả nhà đã lắng nghe. Thì video clip mình làm đến đây là cả nhà, thì rất cảm ơn cả nhà đã xem video clip của mình. Thì mình cũng muốn dẫn cả nhà đến tham quan cái nhà thờ ở với Bồ Đào Nha cả nhà. Thì xin chào và hẹn gặp lại cả nhà trong video tiếp theo nha. Tạm biệt, bye bye.